Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cháo hai mì mà phải ăn bằng đũa mới được nhỉ? Trông là thế thôi, cháo xe thực chất là một món ăn cột bát Việt Nam và gắn với cả chiều dài lịch sử dân tộc đấy. Là người Việt thì chẳng ai lạ gì món cháo nữa. Hà Nội có cháo sườn ăn với quẩy và rút, Sài Gòn có cháo sườn sụn thơm lừng mùi xương và thịt bằm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ, ở vài vùng quê, cháo xe ăn bằng đũa mới là đặc sản không? Nguồn gốc ly kỳ cháo xe đầy drama từ cái tên trở đi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. SE ở đây có nghĩa như trong cụm từ xe chỉ luồn kinh. Cháo không nhuyễn như bột mịn ở Hà Nội, không có hạt như ở Sài Gòn, mà gạo được xe thành những sợi dài. Muốn ăn phải dùng bằng đũa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhìn qua tưởng là một loại bánh, nhưng đây đích thị là cháo đấy. Lý do vì sao nó vẫn được xem là cháo chứ không phải bánh cũng khá ly kỳ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước hết, hãy nhìn qua lịch sử trình bày nổi của cháo xe. Món cháo gắn với vùng làng Hương Canh, tỉnh Vĩnh Phúc và cuộc kháng chiến suốt 7 năm không lúa gạo. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào những năm cuối của cuộc chiến giữa dân làng Hương Canh chống quân khởi nghĩa Nguyễn Danh Phương 1741 đến 1750, lương thực ngày càng khan hiếm do bị giặc cướp hết nông sản của 7 mùa vụ trước đó. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân mới đồng lòng góp gạo thổi cháo trung, đem gạo tẻ trong nhà xay hết ra, nấu cháo cho tiết kiệm. Tuy nhiên, cháo ăn rất mau đói, nên dân làng nghĩ ra cách xay bột gạo thành những sợi bánh dài, thả vào cháo để có cảm giác ăn được nhiều, chắc bụng hơn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món cháo xe từ đó ra đời. Đơn giản mà kỳ công. Tuy nhiên, khi nhìn vào cách nấu món này, bạn sẽ càng hiểu tại sao nó được gọi là cháo chứ không phải bánh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cháo sẽ đơn giản, bình dân, chỉ có giá 1.000 đến 3.000 đồng mỗi bát, nhưng lại không phổ biến vì nó làm quá mất công. Hai thành phần quan trọng nhất của cháo là nước dùng và sợi bột. Trước hết, người ta phải chọn loại xương heo non, ngon và sạch, nấu nhừ để lấy chất ngọt. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau đó, khi nước dùng hẳn còn nóng hôi hổi, chích một ít trộn với bột gạo tẻ loại ngon. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bước này giúp sợi cháo dẻo và dai hơn hẳn. Tiếp đến là công đoạn không ai muốn làm nhưng buộc phải có. SE bột. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người ta vắt từng nhúm bột nhỏ vừa ăn, xe trong hai lòng bàn tay đến khi sợi bột dài dài, rồi thả vào nồi nước xương đang sôi sùng sục. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bột xe khéo, nước sôi già, thì sợi cháo sẽ nổi lên mặt nước chứ không bị nhão hay quấn vào nhau. Người xe bột cũng phải thật nhanh tay để thả bột liên tục vào nồi nước, vì bột nấu lâu sẽ bị nhão, mất cả ngon. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày xưa thiếu thốn, cháo xe chỉ có thể nước xương, bột gạo và chút gia vị. Bây giờ món cháo có thể có thêm thịt nạc vai hoặc gà, xào thơm với hành rồi trộn vào sau. Cùng giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mùi bột gạo mới xay, mùi thịt xào thơm, mùi nước dùng ngọt thanh từ xương hòa cùng cái kết cấu dẻo dẻo, dai dai từ những con xe đã làm nên món ăn bình dân mà vô cùng hấp dẫn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cháo xe được miêu tả là đốn ngã không chừa một ai và không chừa thời tiết nào. Mùa đông xì sụp thì ấm bụng, mùa hè ăn lại thanh thanh, dễ chịu. Quà quý không dễ tìm. Cháo xe rất rẻ, ngon lạ miệng, nhưng lại không quá phổ biến vì làm quá mất công. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bình thường, người dân làng Hương Canh cũng không nấu món này. Cháo xe chỉ thường được nấu vào các dịp lễ là quan trọng, khi các nhà tụ tập với nhau bên nồi nước xương, người xe bột người quấy cháo, biến nó từ một món ăn chống đói trở thành biểu tượng văn hóa phong tục, với sức mạnh gắn kết con người. Nếu muốn thưởng thức cháo xe, bạn phải tìm đến khu vực tỉnh Vĩnh Phúc, những làng cổ như Hương Canh hoặc xã Liên Trung, nơi có nghề nấu cháo xe 20 năm gia truyền. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dẫu vậy, việc lặn lội này dường như càng làm món cháo ăn bằng đũa trở nên độc đáo, gây tò mò và kích thích hơn nữa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.